Xin chào anh em á. Hôm nay là con máy là cắt plasma 80A. Mình đã chuyển nó thành từ máy hàng 3 pha ha. Cái này vẫn giữ nguyên chức năng cắt plasma. Từ máy hàng 3 pha mà chuyển thành máy hàng sử dụng điện áp 1 pha. Đây, đang cấp điện 1 pha vào ha. Đấy, 1 pha vào máy. Kết cấu của máy là vẫn giữ nguyên 3 pha thôi. Cái này là mình dùng tụ ha để nâng cái điện áp lên. Cái tụ rất là lớn ở bên trong. Nói chung mình quay cho. Đấy, mình vừa làm ha. Đấy, súng này là súng B80, súng có phi lót ha, súng B80, khí gọi là khí nén, an chỉnh áp lực là 6 kg. Máy có chức năng là có phi lót ha, dùng để cắt hở ha, chúng ta bóp một cái là sẽ có lửa phóng ra. Đây, chúng ta thử miếng kim loại 8 ly ha, 8 mm. Đối với những vùng điện yếu á, mà người ta muốn cắt dày thì chúng ta dùng một cách là chúng ta chuyển lấy những cái 3 pha, chúng ta chuyển xuống sử dụng điện áp 1 pha ha. Đấy, còn nếu mà chúng ta có điện áp 3 pha thì chúng ta để nguyên cắt thì ổn hơn. Đứt rồi đó. Kiểm tra đường cắt ha. Đây, miếng 8 ly nữa ha. Rất là ngọt. Đây. Mình sẽ thử với miếng kim loại dày hơn 10 ly ha. Miếng này khoảng 12 14 ly vậy đó. Rất là dày. Đấy. Chỉnh dòng lên cao nữa. Đây là nút chỉnh dòng. Đó là chỉnh khí ra sau. Thời gian khí có thể là nó ra sẽ làm mát cái đầu bét ha. Đấy. 80 này nếu mà cắt điện 3 pha thì có khả năng cắt là 15 ly. Còn khi chúng ta 1 pha thì chúng ta có thể cắt 13 ly ha, 13 ly. Đấy, khi chuyển sang 1 pha thì công suất nó bị giảm đi một ít. Đây. Nó không có đúng như 3 pha nữa. Này, miếng sắt này rất là dày nha. Đấy, cái này khoảng trên 15 ly á chứ. Đây mình có những video mình hướng dẫn anh em chuyển rất là nhiều rồi. Hôm nay mình test máy thôi. Anh em nào muốn chuyển thì anh em xem lại cách mà chuyển máy hàng 3 pha thành máy hàng sử dụng điện áp 1 pha của mình á. Coi video đó thì mình làm rất là chi tiết rồi, rất là chi tiết rồi. Đấy, này là này mình test máy thôi ha. Đây. Miếng này rất là dày á. Cắt hở ha, chúng ta không có tì đầu súng vào ha. Cắt hở. Đấy, cái dòng nó cao quá, cái CB mình chịu không nổi, nó nhảy luôn à. Đấy, nó bảo hoạt động nha. Đấy, chúng ta kiểm tra lại cái đường cắt nha. Đây, nó đứt lìa luôn rồi nè. Mình sẽ cắt nốt cái phần còn lại nha. Đấy, này CB này mình lắp chỉ có là 16A thôi, anh bảo vệ ha. Cái dòng ngõ vào này có thể hơn cái đó, khoảng 25A ha. Đấy, rất là ngọt ha. Đây, ở phía bên trong máy nè. Phía sau mặt máy nè, thông số mặt máy, sau mặt máy nè. Điện áp ngõ vào là 380 ha. U0 là 268V. I2 60% là 80A. Điện áp là 112V khi đang hoạt động á. Số 100% là 62A. Điện áp 105V ha. Dòng ngõ vào á là 20A. Xin lỗi, dòng ngõ vào từ 20A là 88V và 80A là 112V. Và cái dòng nhỏ vào maximum á nó là 14.5A.
và dòng tiêu chuẩn là 11.2A ha. Máy này nếu mà ta sử dụng điện áp 3 pha thì dòng áp vào rất là thấp, chỉ có 14.5A thôi. Khi chúng ta chuyển xuống 1 pha thì cái dòng áp giảm thì dòng nó phải tăng lên. Đây sử dụng hai con tụ rất là lớn nè, 6.800 ha. Đây, dùng để nâng cái điện áp lên. Đó. 1 pha thôi ha, điện áp 1 pha này. Đây. Đúng của nó là máy 3 pha mà mình chuyển xuống 1 pha rồi. 3 pha 380 nè. Có khả năng cắt 15mm nè, kim loại dày 15mm. Rồi anh em nào có nhu cầu mà những cái vùng mà người ta có nhu cầu cắt dày á, kim loại mà 20 ly, 30 ly mà chúng ta không có điện á ha, thì liên hệ mình ha, mình sẽ là có thể làm được. Máy 1 pha mà cắt kim loại có thể dày đến 40 ly luôn. Đấy. Anh em nào có nhu cầu thì liên hệ mình ha. Ở dưới phần mô tả video này mình để số điện thoại phía dưới ha. Anh em nào có nhu cầu thì liên hệ mình ha. Rồi xin chào anh em, chúc anh em một ngày tốt lành nha. Xin chào. Sẵn đây mà phía sau đây mình sẽ cho sơ đồ để những em thợ có thể tự làm nha. Rồi anh em ha, đây là cái sơ đồ đây ha, sơ đồ mà chúng ta chuyển ha. Đối với những máy 3 pha ha, 3 pha thì đây là cái sơ đồ mà chúng ta chỉ cần chuyển cái nguồn ngõ vào thôi. Vấn đề là những cái máy bình 3 pha thì nó tạo ra điện áp chỉnh lưu, tạo ra điện áp là 600V DC. Thì vấn đề là làm sao chúng ta tạo ra được điện áp 600V DC, đó là chúng ta được giải quyết, chúng ta giải quyết được vấn đề rồi. Đấy. Đây là hình dạng của DS cầu đây ha. DS cầu đây ha. Đây. Đây là AC ha, đây là điểm cộng, đây là điểm trừ. Pha 1 nè, pha 2 nè, pha 3 ha, 3 pha đó ha. Rồi ở đây là người ta sẽ nắn tụ ha, nắn tụ. Ở đây mình lọc bằng tụ đi ha, cộng trừ, cộng trừ đó ha. Vậy điện áp ở đây là khoảng là 560V DC ha. Đó, bằng là sao chúng ta tạo được cái điện áp này là vấn đề được giải quyết rồi. Đó, bây giờ chúng ta sẽ nhân đôi cái điện áp này lên bằng cách là chúng ta sử dụng 1 pha thôi là chúng ta vẫn giữ lại 3 con DS cầu này nè, vẫn giữ lại ha. Đấy, vẫn giữ lại 3 con DS cầu này. Đấy. Thực tế là chúng ta chỉ cần 1 con DS cầu cũng được rồi. Nhưng mà để cầu người ta gắn sẵn, ta tháo ra chúng ta cũng chẳng làm gì. Để thì cho nó mạnh hơn. Đấy, chúng ta đấu 3 điểm này lại này, điểm này lại, đấu lại chung. Đấy, cộng DC thì chúng ta phải mắc thêm tụ nha. Đấy, ở đây máy hồi nãy mình xài 2 con tụ là 6.800 còn nếu mà chúng ta không có thì chúng ta có thể mắc thêm nhiều con ở đây song song vô đây, mắc cái dạng 2 con nối tiếp với nhau và nhiều con song song. Ví dụ như chúng ta có tụ 1000 hoặc là 470 thì chúng ta mắc nhiều con lên. Mắc càng nhiều thì nó càng mạnh thôi, nó càng ổn định chứ không phải càng mạnh, càng ổn định. Nhưng mà với điều kiện là điện áp ngõ ra ngõ vào chúng ta là cái nó cũng phải ổn định nha. 220 mà nó tụt xuống nhiều quá là cái này nó cũng không có chạy được đâu. Đấy, tụ nhiều thì nó cũng không có ổn định được đâu. Đó, nó vấn đề là chúng ta cần cái dòng ngõ ra cao, muốn cắt dày thì phải cần dòng ngõ ra cao, mà dòng ngõ ra cao thì phải dòng ngõ vào phải cao. Đó, đây là điểm giữa của con tụ ha. Ở đây chúng ta sẽ nói ra đây là đây là cái pha, đây là 3 pha chúng ta nè, còn ở đây là chúng ta là điện áp 1 pha. 1 pha thì mình có dây L với N đi ha. L là dây line, N là dây trung tính á, hoặc là chỗ này là N cũng được, không thấy sao cũng được, hai cái này nó mắc cũng chả sao cả. Rồi điểm giữa tụ nè, đấy chúng ta sẽ đấu ra điểm này L hoặc là N, cái nào cũng được, đấu cái nào cũng được, nói chung đấu cái nào cũng được. Đó, nếu chúng ta mắc giữa nhiều điểm tụ thì những điểm giữa tụ chúng ta sẽ mắc chung với nhau. Đó, đấy. Rồi đây là cộng DC, đây là trừ DC, này chúng ta sẽ mắc vào cái phối công suất thôi. Rất là đơn giản. Có mà có công suất thì có công suất này có những có để kéo đây, để kéo IGBT nè ha. Đấy, cái IGBT thì cái phần này nó thuộc về phía sau rồi ha. Biến thế nè ha, để biến thế đó. Với máy hàng que và máy hàng tích hay là máy hàng CO2
những máy bất cứ những máy nào mà inverter á ha, máy hàng hay inverter thì nó sử dụng điện áp 3 pha, hiện ta muốn chuyển một pha cũng chỉ như thế này thôi. Đấy, rất là đơn giản ha. Là cộng DC ta mắc vào đây, trừ DC mắc vào đây. Đó, vậy thôi. Đó, đây là biến thế ha. Đó. Rồi. Khi mà chuyển chúng ta lưu ý ở phần những cái máy nó có cái phần mà chuyển nguồn á. Thông thường thì biến thế nó có nguồn 0, 220, 380. 0 nè, 220 nè, 380. Thông thường thì sẽ lấy hai cái đầu này mắc vào hai dây pha đó. Đây để nó cái nguồn này, cái biến thế này biến thế chia nguồn để chạy bo điều khiển á. Khi chúng ta chuyển á, thì chúng ta sẽ cắt này ra ha, bỏ dây 180, 380 này, ta mắc vào 220 này nha. Đấy, rồi 380 này chúng ta bỏ, chúng ta không được nói tắt vô đây nha. Nói tắt vô đây là sai. Đấy, không có được nói tắt 380 mà vô 220 là nói như vậy là sai. Thì biến thế này, nếu chúng ta nói vậy thì nó bị ngắn mạch. Ha, ngắn mạch không có chạy được đâu. Đó, nguồn là lưu ý ha, chỉ có lưu ý là chúng ta đấu lại cái nguồn này thì biến thế này đang lấy nguồn 380 mà. Biến thế này 380, ví dụ như nó ra nguồn 15V đôi, 15 0 15 hoặc là nguồn 26V, 36V thì chúng ta đấu 380. Bình thường chúng ta cấp 380 vào đây thì nó ra được như thế này. Khi chúng ta cấp 200, chúng ta cấp 220 vào đây thì nó không có ra đủ tỷ lệ nữa, tỷ lệ này bo điều khiển không có chạy được. Chúng ta cấp lại 220 ha. Đó. Rồi, một vài chia sẻ của anh em nha. Đây, cách mà rất là đơn giản đối với những máy mà que nè, que thì ARC nè, đấy, tích nè, mic nè, plasma, nói chung là máy hàng điện tử á, máy hàng inverter, nói chung là những máy hàng inverter ha. Inverter là máy hàng nghịch lưu á. Inverter thì chúng ta tất cả những máy inverter chúng ta có thể dùng cái này đã chuyển từ 3 pha thành 1 pha ha. Chuyển từ 3 pha thành 1 pha. Chuyển từ 3 pha thành 1 pha ha. Đấy. Chúng ta muốn công suất, nếu mà chúng ta hàng máy có máy chúng ta có công suất cao thì chúng ta phải dùng tụ này giá trị lớn ha. Đấy, những cái tụ này giá trị lớn, như cái máy hồi nãy cắt 80 mình dùng tụ là 6800mm. 2 con 6800mm. Đấy, cắt rất là khỏe ha. Đấy, rồi xin chào anh em, xin chia sẻ cùng anh em ha. Nãy giờ tím vòng quần ngoài kiếm tờ giấy mà kiếm được, thôi vẽ lên cái thanh gỗ này luôn, giờ có gì làm cái đó thôi. Đấy, thanh gỗ này chiều khoan trái tùm rồi. Và xin chào anh em. Ở dưới phần mô tả video này mình có để số điện thoại phía dưới á ha. Anh em nào mà có còn lại làm cái này mà có gì khó khăn thắc mắc á ha, gọi điện hỏi mình ha. Rồi nào mình biết thì mình giải đáp cho, mình trả lời cho ha. Rồi xin chào anh em nha.